Rồi em xin chào các bác nha, chào anh em nha. Đây là cái tủ đựng đồ nghề kèm theo 4 bóng đèn nét sự kiện. Cái loại này là để nếu mà bóng loại mỏng nhá, loại đèn nét mỏng là sẽ để được 2 tầng, tức là sẽ được 8 cây. Cái này bạn mua về là bạn sử dụng là 8 bóng đấy, vì cái đèn của bạn rất là mỏng. Nó mỏng có 10 phân, 15 phân. 15 phân thì cái này nó cao là 40 nha anh em. Thì nó còn dư được 10 phân. Chỗ này có thể để được rất là nhiều phụ kiện nha anh em. Con này là một, xem nào, một, bên đây còn được 50 phân nữa này. Đây còn một cái học 50 phân nữa. Đây các bạn nha. Đó. Chiều ngang này 1, 2, 5, 3. Cao cái này cả lắp nó phải nằm khoảng gần 60 đi anh ạ. Gần hết hai cánh tay của mình. Nó này chiều cao là nó khoảng 55 này. Chiều sâu 53, chiều cao 55. Chiều dài 1, 2, 3, 4. Chuẩn 1m1 1 mét. Còn 1 mét có dư nha anh em. Tại vì những cái thiết kế này thì họ đã tính toán hết cho anh em rồi. Bên mình đang ra phôi rất là nhiều này. Và phía sau là được thiết kế là 3 cái bản nề nữa anh em nhé. Tại vì cái này nó khá là dài, cho nên là nếu mà ráp 2 cái bản nề ấy, anh em hề thấy một số đơn vị người ta ráp có 2 bản nề nó yếu lắm. Nó rẻ tiền thật nhưng mà nó yếu lắm. Bên mình thấy nó yếu vậy nên bên mình sẽ lắp ráp là 3 bản nề luôn nhé. Anh em xài yên tâm. Bánh xe đầy đủ, bánh xe chịu tải nhé. Đây là anh em lưu ý này. Ở đây thì mình có thể theo cái yêu cầu của anh em. Chúng ta không làm ngăn ra, chúng ta có thể để được nhiều đèn hơn nha anh em. Đấy, có một số anh em thích làm ngăn ra vậy thôi, chứ còn chúng ta nếu mà chúng ta mà để mà trong cái hộp ấy, cái hộp đèn led như mình đang bán hộp đấy, có hộp giấy ấy, thì chúng ta nguyên một cái thùng này chúng ta phải để được khoảng xem nào, 1, 2, 4 tầng, mỗi bên là 4 này, nó phải được 10 mấy gần 20 cái đèn đây anh em ạ. Nói thật sự luôn nha. Tức là chúng ta không làm ngăn, chúng ta làm ngăn là nó sẽ bị hạn chế, vì cái chỗ dư, chỗ thừa, chỗ thiếu. Đấy, chỗ thì dư mà chỗ thì thiếu, anh em lưu ý nhé. Này, nếu mà chúng ta mà để nguyên cả hộp những cái đèn vậy chúng ta chia làm 3 này. Vì mỗi cái đèn nó chỉ cao có 30 thôi, là 2 hàng là hết mới có 90 thôi. Vì ở đây nó thiết kế cho hơn 1 mét mà. 90 thì được mỗi một khoang như vậy 4 cây. Đấy, 43 12, nó còn được 12 cây. 12 cây với lại dư được 10 phân nữa nha anh em. Ok chưa? Đúng không ạ? Đấy, đây, mỗi một hàng này nó lên đây. Nhưng mà với điều kiện là chúng ta sẽ không ngăn nha, không làm ngăn á. Thứ nhất là giá tiền nó sẽ rẻ hơn, và thứ hai nữa sẽ để được nhiều đèn hơn. Đấy, còn chúng ta làm ngăn là nó sẽ bị hạn chế ngay. Anh em hiểu ý mình nói không? Bạn nào yêu mến những dòng này cứ liên hệ mình. Đấy, chào mọi người nhá. Chúng ta không làm ngăn á, là chúng ta có thể để được 12 cây đèn nha anh em. Đấy, 12 cây. Còn nếu như chúng ta làm ngăn ra thì cái này nó chỉ để được khoảng 8 cây thôi. 8 mà 2 tầng cũng được 16 cây. Anh em lưu ý nha. Tại vì mình đang đính để nằm nó còn đang dư đấy anh em. Còn nếu mà để mà chất nhiều vào, gọi là chất kín chỗ luôn, nó phải được khoảng 16 18 cây đây anh em. 2 tầng mà. Mình chất trên, tại vì nếu như chúng ta làm cái này này, nếu chúng ta làm những cái ngăn như này, thì nó bị hạn chế nhá. Nó bị hạn chế đây, cái khoang này rất rộng, nếu mà để cái đèn nó đang dư 5 phân. Tại vì đây nó còn đang chỗ rất là rộng, nên là mình sẽ làm thiết kế nó rộng nhất nha anh em. Đấy, bên kia còn dư 50 phân. Chào mọi người nhé. Đó. Đó. Trước khi anh em mua hàng thì chúng ta nên tìm hiểu những cái đơn vị làm ăn lớn ấy, để tránh cái tình trạng bị mất tiền oan nha anh em. Ở đây cái vấn đề mất tiền oan hay không là một số anh em là ham rẻ, chúng ta mới mất tiền thôi. Ham rẻ tức là chúng ta đi mua những cái sản phẩm mà họ đăng lên này, thì anh em thấy rẻ là anh em bơi vào anh em lượm ấy, thì không có rẻ để cho anh em lượm đâu. Thế cho nên là anh em lưu ý nhé. Xin cảm ơn tất cả anh em, cảm ơn anh chị rất là nhiều nhé. Mọi thông tin chi tiết anh em có thể liên hệ trực tiếp với bên em để mình tư vấn cho anh em nhé.
giá cả phù hợp, anh em ưng ý thì ủng hộ em một tay nhá. Đấy, chào mọi người nhá, chào gia đình người nhá. Đấy, nói chung thì mình cũng đã nói với anh em tất cả từ ngay ban đầu, phút đầu tiên rồi. Hàng nhà mình thì nó không thiếu vì mình là đơn vị sản xuất ra những cái tủ như này. Đấy, nha anh em, cho nên là mọi thông tin chi tiết anh em có thể liên hệ trực tiếp với bên em để hỗ trợ tư vấn cho anh em, đảm bảo giá tốt nhất làm sao cho anh em mua về. Và thứ nhất là vậy, là thứ hai nữa chúng ta không có bị những cái kẻ xấu họ lợi dụng vào mình để gọi chuyển cọc chuyển tiền thế này, rồi họ lừa mình để mang tiếng và mình mang cái uất ức trong người của mình nha anh em. Đấy, người thực việc thực, những người đàng hoàng làm ăn tử tế thì anh em lại không mua, còn những cái kẻ mà giả mạo giả danh gọi đi cướp giật thì anh em lại cho họ là những cái người đấy, bán hàng rẻ tiền uy tín. Đấy, giờ cuộc đời nó vậy mà, rồi anh em đăng lên bốc phốt thiên hạ người ta chửi cho mình nhé. Đấy, vì cái lòng tham của mình nó quá nhiều mà đăng lên người ta chửi cho mình đấy anh em ạ. Hello mọi người nha, chào lại gia đình.